Nem rán quá là quen thuộc trên mâm cỗ Tết của mọi nhà phải không nhỉ? Không có nem rán là thiếu hẳn vị Tết. Tranh có máy cắt và máy xay rau củ DSP cực kỳ tiện lợi để chế biến và cắt thái các nguyên liệu. Thích nhất là cắt hành tây không lo cay mắt mà bảo sợi hay cắt lát hay xay rau củ quả đều được. Năm nay Tranh dùng nồi chiên không dầu với giúp nem giòn hơn mà lại không ngập dầu mỡ. Có nồi này tiện và nấu ăn cũng nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Chứ Tết làm bao nhiêu cỗ rồi bao nhiêu món, cả ngày quanh quẩn trong bếp là chả có đi chơi Tết đâu được. Còn nấu với nồi chiên không dầu thì chỉ cần cho thức ăn vào rồi xét nhiệt độ, thời gian, thi thoảng ra kiểm tra đồ ăn thôi. Nhàn hơn rất nhiều so với khi cứ phải đứng bên bếp để nấu nướng phải không nhỉ? Vì thế nên Tết này rất thích hợp để tặng mẹ một chiếc nồi chiên không dầu đó. Muốn được tư vấn về nồi chiên không dầu Hyundai thì cứ nhắn tin cho Tranh nha. Còn bây giờ thì nghe tiếng giòn rụm của nem nè.